thúc từ từ dẫn tới nơi cung vàng. Đêm trắng đêm mơ màng ta đòi thầm hai tiếng mi nương, nhưng giữa con sông lạnh nguyện không bằng một chiếc thuyền vàng. Mỹ nương có biển có thương thân yêu, vì đâu lỡ nhớ tơ duyên, cho chẳng cũng mang thương sầu mà tiêu buồn một khúc chiều vương. Mong xó đi tên nàng sao mấy còn ở tim ta, đằng gió từ đâu thôi về bước ra, sông hải ôm ta như ôm thôi tuyệt tình. Nhìn em đội cái nón lên, chị thấy rằng là hình như là cái khuôn mặt của Trọng Phúc cũng đâu đó đó, giống giống nhau đó. Và khi em cất giọng ca lên thì chị thấy rằng em có một cái sự gọi là cố gắng để giống cho anh Trọng Phúc. Trong cái chất giọng ca của em thì nó chỉ có nhẹ nhẹ, với lại cái nhấn của em á thì nó hơi tựa tựa giống anh Trọng Phúc thôi. Mong rằng là nếu mà em còn trân quý và thần tượng nghệ sĩ mà em thần tượng nữa, ráng cố gắng nghe và học nhiều hơn nữa nha em. Dạ. Cảm ơn em rất nhiều. Dạ, cảm ơn chị Xuân Thành.